Good morning. Welcome to our big One Year celebration. Chào mừng quý vị đã đến tham dự cái lễ đại Phật Long Bồ Tát. We organize this as per Chin Xiang's request. Chúng ta ngày hôm nay tổ chức cái lễ Phật Long tại vì Bác Thân Hương yêu cầu tổ chức. So we are glad you all can make it to celebrate the Bodhisattva's Dharma ceremony. Thành là ngày hôm nay rất là hoan hỷ đã có quý vị đến tham dự. The Bodhisattva symbolizes great compassion. Quán Thế Bồ Tát là thể hiện cho cái lòng đại từ bi. When you talk about compassion in Buddhism, you don't ever talk about compassion by compassion actually is part of the Buddhist concept. Cái lòng đại bi đó là một cái đại biểu cho một cái tư tưởng quan niệm rất quan trọng của Phật giáo. That is the concept of kindness and compassion. Phật giáo mình đặc biệt có cái tiêu chuẩn là từ bi. Okay. What is kindness and compassion? What is this Buddhist spirit? Tinh thần của từ bi trong Phật giáo là cái gì? Okay. This very, very peculiar and special to Buddhism is the idea that one must be kind and compassionate. Cái tinh thần Phật giáo mình nó được đại biểu qua cái tư tưởng là từ với bi. What is kindness? Kindness is to the Chinese says kindness is without conditions. Kindness meaning that 无缘大慈. So the great kindness is a kindness with those with whom you have no conditions. And the second part of that is great compassion is 总体大悲, meaning that same substance, great compassion. That is uniquely Buddhist in that spirit. Tinh thần Phật giáo đặc biệt cho đó là đại từ đại bi, vô duyên đại từ, đồng thể đại bi. Okay, what does it mean? Kindness is by definition to give joy. Tâm từ là cái tâm mà đem lại cái đem lại cái vui cho tới cuộc đời người khác. What we do is we make it a point, the Buddhist makes it a point to bring joy to people's life. Là những người Phật tử, tinh thần người Phật tử là muốn đem cái vui lại cho cuộc đời người khác. And in particular, for most of us, it's easy for us to think of bringing joy to your family and your loved ones, your friends. Cái dễ đối với người thường cái tâm từ nó dễ dàng, tại họ tâm mình phần lớn chúng ta đều muốn đem lại cái niềm vui cho người thân yêu, cho bạn bè quyến thuộc. Whereas the Buddhist spirit is much larger than that. Cái tinh thần người Phật tử thì nó rộng hơn. In that we bring joy, make a point to bring joy to those with whom you have no conditions with. Là cái người Phật tử đó, là cái tinh thần của họ đem lại cái niềm vui tới cho những người mà đối với chúng ta không có gì. Ngũ duyên tác sự. Meaning that we bring joy to the strangers, to those that we're not related, to those that we don't know, to those that that we hardly know. Đó là đem lại vui cho
sanh, là không có quen biết, không có tình cảm gì, mình quen như vậy. Okay. Why is that? Tại sao như vậy? Does anyone know? Any of you Buddhists know? Cái người Phật tử nào biết không? Why is that? We Buddhists are supposed to be greatly kind. Why is that, Roberta? Why? They should be kind. The Buddhist, the true Buddhist, okay? Peter, please. I'm trying to be serious. The true Buddhists are greatly kind. Người Phật tử chân chính đó, là có cái lòng đại từ. Tại sao như vậy? Why is it? Yes? Amy, why? Why do we have to be greatly kind? For several reasons. Có nhiều cái lý do. Lý do thứ nhất, we know about kindness. We're talking about great kindness. Okay, there's a difference. Cái từ là ai cũng có hết rồi. See, we are basically capable of being kind. Okay, there's nothing new about it. We are inherently able to be kind. We're kind to our children. Mình có cái tâm từ với con cái mình. Okay? We're kind to our spouses and to our girlfriends. Mình có tâm từ với vợ mình, với là bồ của mình. That's natural for us, right? But great kindness is not natural. Nhưng nếu ngược lại cái tâm mà đại từ đó đối với chúng ta nó không tự nhiên. Think about it, Roberta. You have to be kind to the Catholics. Vicky said, "Oh, really? Do I have to?" Mình phải có từ tâm với cái người mà tôn giáo khác. See, it's so difficult for most people who have. You see that different. You meet someone who has a different religious faith, has different faith than you. It's kind of hard to be kind to them, isn't it? Right? You think that they're sort of confused. They're sort of misguided. We don't have to be kind to them, do we? But the Buddhists have to be kind to all of them. Yes, we do. That's where the great kindness comes in. That's right. That's where the great kindness comes in. That's hard. Because, why is that? Why is that? Huh? We're passing a judgment. Because you lessen your discrimination. Okay? Rồi mình bớt cái tầng phân biệt. We discriminate so much all day long, don't we? Mình thiếu mong phân biệt. Especially we discriminate and rationalize our discrimination. Mình nhất là cái mình phân biệt, xong rồi mình đính chính cái tâm phân biệt. Mình nghĩ là nó đúng, cái phân biệt mình đúng. So therefore, we justify, we tell ourselves we don't need to be kind to those people who are not nice. Mình không cần phải có cái tâm từ với cái người không tốt. Okay? Those people are different from us. We don't need to be nice to them. They don't deserve it. Những người khác biệt chúng ta, mình không cần có tư tâm với họ, tại vì họ không có xứng đáng để nhận cái lòng từ bi chúng ta. Right? Alright? So it minimizes the discrimination. What is another reason for practicing great kindness? Yes? Routine. 为什么? Let's see if the Chinese have any wisdom here. 你想什么? 为什么? Why? I will tell you this. You don't have to think very far. If you're not kind to me, I will stop speaking Dharma. Yeah, I think one thing about, you can look at it that when you do great kindness, it makes people feel better and want to be
Exactly. You know that when you're kind to people, okay, They don't know what to do with it sometimes. in the spirit of law of cause and effect, if you're kind to people, what happens to you? People are kind to you. The world is much better off, isn't it? Cái mình nghĩ là như vậy, về cái phương diện mà nhân quả, thì khi chúng ta có cái tâm từ bi với người khác, không phải người khác có cái tâm từ bi vào chúng ta, và cái thế giới này nó thoải mái hơn, nó dễ chịu hơn, đúng chứ thế? The world is so much better off. Everyone is so much better off. If everyone understands the importance of great kindness, we have to learn to be kind to each other. Then there's no more war. Thì mình nghĩ chứ coi, nếu như chúng ta mà tất cả có cái tâm đại từ thì với nhau, đối với cả nhau như vậy, thì đâu còn có chiến tranh nữa. Think about it. There's no more war. Okay? You are much better off. You can be happier because people are kind to you. Quý vị biết không? Cái hạnh phúc mình là nhiều khi nó trông kệ, nó cần ý lại vào cái tâm từ của cái người khác. Think about it. It's kind of hard to be happy when people are mean to you. I tell you that first-hand experience. Quý vị biết không? Kinh nghiệm về đấy là nếu người ta mà đối với chúng ta mà thiếu tâm từ, khó mà sung sướng. It's very difficult to go today. Khó mà tu. Quý vị biết. Think about it. So don't ask that they are kind to you. Thành quý vị, trong cái tinh thần Phật giáo này, the Buddhist does not demand that other people, others are kind to you. We simply are kind to everyone. Tâm người Phật tử không cần đòi hỏi người ta phải có tâm từ với chúng ta, nhưng là chúng ta tự động có cái tâm đại từ với tất cả mọi người. Okay? Don't worry about it. Don't be so petty. Đừng có nhỏ nhen như vậy. Don't be so, I'm kind to you now. How much longer is it before the others are kind to me? Nói tôi trước giờ tôi có từ tâm và từ sao lâu quá mà chưa ai mà có từ bi với chúng tôi. You're so petty. Mấy cái người nó nhỏ nhen quá. Okay, that's very non-Buddhist. Cái người Phật tử thì nó phải cái tinh thần người Phật tử. Agree? Yeah. Buddhists are much better than that. Cái Phật tử nó cao thượng hơn nhiều. Agree? Okay, some of you non-Buddhists, you have to answer that. Okay, what's another reason why you want to practice great kindness? Còn bữa nay con có chút ý kiến để con nói ra, để thì con có nói sai thật. Con thầy tha thứ cho con ha. Giống như con suy nghĩ, con là đi đến chùa để cũng trên 10 năm rồi. Mà tại sao mà mỗi khi xảy ra chuyện cũng là do sự cô hành lượng. Thành ra con suy nghĩ cổ con phải như vậy, thầy ơi thầy tha thứ cho con. Tại cổ cũng có bệnh là đa nghi. Tại con cái không có hiểu cổ. Cũng có con bệnh đa nghi nặng lắm. Hai là cũng có thể là có dị chứng tạo ra cổ như vậy. Chứ theo con suy nghĩ cổ tu cách mấy chục năm cũng gặp Phật thành. Con người không có đến độ mà như vậy đâu được đâu. Có thể để con suy nghĩ thầy với cổ cũng là cái mà bộ tử, bộ thịt, mẫu tử. Cổ không đến độ mà làm như vậy. Có thể cái cổ có bệnh đó, đa nghi quá nặng. Thành ra cổ mỗi khi cổ nói, người ta không hiểu là tưởng là cổ là câu nào cũng là sự thật mà không phải đâu. Cổ còn là những cái đa nghi mà bị đặt nhiều chuyện đó. Nó tạo ra cái hoàn cảnh này như vậy. Thành ra con cũng mong thầy tha thứ được, lấy cái lòng được cái tha thứ được, tha thứ để thầy. Cũng mình cũng nãy bị cổ là tu hết mấy chục năm, hai là cổ cũng già rồi, 80 mấy tuổi rồi. Có khi con người mình già đi cũng có cái bệnh lẳng cẳng, hai là cũng đa nghi nặng. Thành như bao nhiêu năm giờ con cảm giác cổ mỗi khi nó xảy ra chuyện này chuyện nó còn là cổ đa nghi mà bị đặt ra không. Mà những Phật tử không biết tưởng là câu nào cũng sự thật, không phải sự thật đâu. Đa nghi nặng. Con hiểu những cái chuyện này mà con không biết nói làm sao. Nói để cái chuyện này con cái hiểu cho cổ, mua thuốc cho cổ uống,
để cho cổ tâm thành nó lạnh xuống. Thường thường bình thường đó còn không có như vậy xảy ra được. Tại mỗi khi cổ nói cái chuyện ra cái con cái đùa theo cổ, tưởng là sự thật có đùa theo thiết là khổ, làm cổ suy nghĩ là mọi việc cũng là đúng. Thành ra tạo ra khổ như vậy. Thành ra con cũng có ý công chúc là xin thầy tha thứ đi. Cổ nặng, cổ cũng già rồi. Con thầy tha thứ cho con. She said something, she made a comment, and because in the nature of the current situation, I can't comment on that officially. But I will answer it to her in Vietnamese a little bit to explain to her. Cảm ơn bác đã góp ý kiến rất là hay, rất có lý. Con không dám nói, con nói ra cái thầy cố gắng của con cũng nói với con không. Con suy nghĩ con lúc này cũng nhất là khổ tâm. Một là thấy thầy như vậy con cũng khổ tâm lắm, mà hai thấy sư cô như vậy con cũng khổ tâm lắm. Và do biết mình không có mình nào, cái sức lực của mình không có giúp được ai hết trơn. Thành ra như vậy con cũng mong thầy tha thứ được, tha thứ đi thầy. Tại khổ cũng già rồi. Mọi chuyện cho nó yên xuôi nó hòa bình. Let me explain this. Thầy nói cho quý vị nghe. Thầy cố gắng độ khổ. Cái thứ nhất là cái tình trạng này nó khó giải quyết, mà tại vì bây giờ thầy không thể nói được cái gì nữa hết rồi, tại nó dính líu về cái chuyện giới luật. Ok, là bây giờ nó lộn xộn quá, thành ra quý vị có những cái uẩn khúc quý vị không biết được, thầy không tiện nói. Okay. Không phải dễ như quý vị hiểu đâu, nó không giản dị như quý vị thấy đâu, có những cái mà thầy chưa nói quý vị nghe. Okay. Thành ra những cái chuyện nó xảy ra như vậy là bất đắc dĩ chứ không phải cố ý như vậy. Okay. Không thể nào có đường nào khác được. Okay. Quý vị cũng hiểu được, có những cái khó khăn là trọng mà quý vị cũng thấy được. Okay. Mà tôi nói cũng không được, tại nói ra một cái là luật sư nó dính vào ngay lập tức, thành ra nói cũng không được nữa. Okay. Thành chỉ cái này để cho họ giải quyết với nhau, tại vì cái lời nói nó chả có ý nghĩa gì hết. Để nói bây giờ cái lời nói nó thiếu giá trị. Khi mình sống cuộc đời mình tu hành, người tu hành, thứ nhất chúng tôi người xuất gia, chúng tôi là người nguyện tuân theo cái luật pháp của Phật. Okay. Có nghĩa là chúng tôi sống mặc cái áo cà sa này là để tuân theo cái pháp của Phật, cái luật của Phật, cái nề nếp của Phật. Cái người xuất gia mà không tuân theo cái nề nếp của Phật là cái người đó không đáng là người xuất gia, khổ lắm. Họ không biết cái chuyện, cái ý nghĩa là cái chuyện nó khó khăn dễ sợ. Và nếu như tôi là người xuất gia mà tôi không có sử dụng cái luật cho đúng, chúng tôi là đang phá hại cái Phật pháp, mà tôi đang đại diện cho nó khổ tâm dễ sợ. Cái này không phải là còn cái chuyện tình cảm, vấn đề lương tri, vấn đề trách nhiệm của một người tỳ kheo, một người thầy tu. Okay. Mà nó tới một trình độ mà không thể nào có một cái sự mà chính ra đàng hoàng để mà giải quyết cái chuyện này. Thành ra cái ngoài sức của thầy luôn, thầy cũng nghe, thành thật nói cái gì thầy cũng nghe, để họ đem cái chuyện mà luật sư họ giải quyết với nhau, còn thầy bỏ thầy làm. Tại một khi cái việc đời sống của thầy nó dựa trên cái sự tôn trọng của cái luật pháp của Phật, chúng tôi sống phải tuân theo cái lời Phật dạy. Nếu không tuân theo thì chúng tôi hoàn toàn tuân theo đời sống này. Okay. Những nhất ở trong cái chùa này, trong mỗi cái chùa này, là đều phải tuân theo cái luật pháp của Phật, tuân theo cái lời dạy của người thầy, của người chủ cái chùa. Và nếu không tuân theo như vậy, nếu không đồng ý thì cứ dòm ra, không ai cấm họ ở đây, bắt họ ở đây hết, không ai bắt họ tuân theo thế nào. Để ở trong cái chùa này mà theo cái luật lệ của Phật, mà không theo là không được. Thành nếu cái người ở lại đây mà không theo thì người ta không xứng đáng ở đây. Và
cái người thầy ở trong chùa mà có những cái chuyện xảy ra như vậy thì người thầy đó là không làm tròn bổn phận của người thầy. Chúng tôi phải bảo vệ những người tu hành khác nữa. Nó khó khăn lắm. Có gì có chuyện tôi nói riêng ra với bọn tôi nói nhiều lắm, nó phiền phức ấy. Bây giờ đụng một cái là sư bên kia nhảy quá, thành nên tôi cũng không dám nói nữa. Nó phiền lắm. Giờ nó quá phức tạp đấy. Cái vị không biết nó phạt phức tạp không thì tưởng xoay phía nào nó cũng lộn xộn. Anh đã chịu thôi. Okay. Thì từ từ nó sẽ giải quyết xong, không sao, vấn đề là thử thách của mình thôi. Mình cái chỗ này là chỗ tu hành, thì họ người nào tu hành thì ở lại, người nào không tu hành thì đi chỗ khác. Không sao, mình không cần biết ai là ai, mình không phân biệt nữa. Mình bây giờ nó giảm gì nữa. Người tu hành đó, thì có quyền cơ này, người không muốn tu hành thì đi chỗ khác. Nó giảm gì, mình đừng nhìn sang, mình không còn phân biệt nữa. Mình không biết ai là ai đó. Okay. Mình theo luật lệ của Phật, luật lệ của quốc gia mà xử sự là xong, không còn thiện nào tôi xả hết rồi, không còn phân biệt ai với ai. Okay. Alright, then the longer because it's a rather complex matter. Alright, going back to great kindness. Why do we need to talk about great kindness? Another reason for great kindness is very, very important. Okay. This is the spirit of the Bodhisattva. Cái đại từ này, cái tinh thần của cái người Bồ Tát. You know that? The Bodhisattva's practice is great kindness. Cái người Bồ Tát là cho đại từ, tu cái tâm đại từ. Okay. Tại sao như vậy? Because great kindness in Buddhism contains the concept of no boundaries. Cái đại từ trong cái tinh thần Phật giáo mình là nó không có cái giới hạn. Okay? We learn to free our mind from its constraints. Mình nới rộng cái tâm mình ra, càng ngày càng nới ra. We expand our mind. Okay? We no longer look at it as only within family boundaries. Mình có thể nào chỉ nghĩ tới cái phạm vi của gia đình thôi. Okay? You may need to look into the boundaries, let's say, of a community. Okay? Hay như cái việc nghĩ nới rộng ra, cái độ nới rộng thêm ra vào trong cái phạm vi của cái cộng đồng. Okay? You cannot say that I will be more kind to my family members and I'm at the expense of the community. Okay. Mình không thể nào ích kỷ mà nói rằng tôi có những cái hành động tôi đại từ cho người gia đình tôi thôi mà tôi có thể làm tổn hại trong cái cộng đồng. Như thầy không thể nào mà nói là thầy chỉ từ bi với cái người trong gia đình thôi, trong những người khác thầy làm lơ là người ta, không bảo vệ người ta, không tròn trách nhiệm người ta, làm vậy cũng không được. Cái đó là tâm vẫn thiếu đại từ. Okay. So we cannot say that we only kind to our compatriots. Mình không thể nào nói người Phật tử này nói tôi chỉ muốn cái tâm từ với những người của tổ quốc chúng tôi thôi, dân tộc chúng tôi thôi. And you don't have to be kind to those who are different race from you. Mình cần có tâm từ bi với những cái người mà khác chủng tộc chúng ta. That is not great kindness. Cái đó chưa phải là đại từ. You see that? And what happens is that you expand, you keep on expanding. The more you aware your own boundaries in your mind. Cái vị biết, cái đại từ một cái pháp tu là cái vị chú ý tới cái giới hạn của tâm mình ở chỗ nào. You see, we stop. We naturally stop. You say, yes, I stop right here. Mình muốn ngừng lại cái chỗ này, cái ranh giới này. That's enough. And the Buddhist mind is great kindness, is no boundaries. Nó không có cái ranh giới nào. Nó tiếp tục nới rộng ra. Okay? You expand your boundaries of space. Mình nới rộng ra với cái ranh giới của cái không gian. Okay? Keep on expanding, expanding, expanding. This is Buddhist practice. Đây là một cái pháp tu của Phật giáo. Okay? So far so good. Not only must you be boundless in space, you also must be boundless in time. Quý vị không phải chỉ là
vô giới hạn về cái phương diện không gian, mà quý vị phải vô giới hạn về phương diện thời gian của nó. You have to be boundless in time. You should not be bound, restricted by the past, the present, nor the future. Đừng có thể nào để cái thời gian của quá khứ, hiện tại và tương lai nó hạn chế chúng ta. You see that? That is great kindness in Buddhism. Đó là cái tâm từ bi của cái Phật giáo. Okay? It is limitless. Nó vô tận. Okay? You don't stop. You don't restrain yourself. Mình không ngừng lại. Mình không tự hạn chế lại. Okay? When you like that, then you really understand Buddhism. Cái tâm quý vị thiệt sự như vậy, quý vị hiểu được cái Phật giáo. Okay? I will assure you, okay, you understand Buddhism. Đó mới thực sự hiểu được cái Phật giáo. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? So that's about kindness. Great compassion, similarly, great compassion, which is embodied by the Bodhisattva. Rồi tương tự, cái tinh thần đại bi cũng vậy. It's the same substance. Đại bi có nghĩa là mình coi với tất cả chúng sanh cùng thể. We see every living being with us as the same substance. What does it mean? Everyone has the Buddha nature. Tất cả mọi chúng sanh đều có Phật tính. Meaning we're the same. We're basically the same. Even though we look different right now. Mặc dù chúng ta có vẻ hơi khác bên ngoài, cái tướng nó khác, nhưng mà cái thể chúng ta cũng cùng một thể. Okay. Cùng một cái thể tính, đây là Phật tính. The same substance called the Buddha nature. We all have that. We all share the same thing. Not only do we have it, we all share the same exact thing. Sự thật quý vị biết không? This is the Buddha's wisdom by the way. Đây là cái trí huệ của Đức Phật. Cho cái tham đấy chúng ta thấy rằng là tất cả chúng ta đều là cùng là một thể. He says we all the same thing. Think about that. Okay? We may be a man or woman right now. Mình có thể tướng, mình có thể là đàn ông, đàn bà. We could be young, we could be old. We could be short, we could be tall. Mình có thể cao, mình có thể thấp. Mình có thể già, mình có trẻ. Mình có thể đàn ông, đàn bà. Nhưng mà chúng ta cùng một thể. Okay. And therefore, we're not different. Ultimately, cuối cùng, we're all the same. We all are. Go back to the same substance. Chúng ta cùng một thể, không khác gì hết. Okay? And that is why the Bodhisattva, the true Buddhist, take all the suffering as your own suffering. Bởi vì cái người Phật tử vậy, người ta nhìn cái khổ của người khác, cái khổ của mình. Okay? And they do everything in their power to remove the suffering. Rồi bởi vì cái người Phật tử làm hết tất cả cái sức của mình, cái khả năng của mình, để dùng tất cả khả năng của mình để giải quyết cái khổ sở của người ta. Okay? So that is great compassion. Đó là cái tinh thần của đại bi. Okay? We do everything in our power to relieve suffering. The compassion, as by definition of the Buddhist, is that you see people suffering and you remove people's suffering. You remove from the roots. Cái đi bên Phật giáo mình thấy cái khổ, mình lấy những cái nhổ cỏ mình chụp cái khổ của ta, nhổ nó tận gốc luôn. We remove the suffering at the roots. That is compassion, the Buddhist compassion. Okay? We pull it out by the roots. Mình kéo nó ra, nhổ cái khổ của ta. So it doesn't grow again. Chứ nó không thể nào nó mọc lại. Ever. Okay? That's compassion. That's Buddhist compassion. Yes? How do you do that? How do you do that? You see, first of all, you put some gardening gloves. And then you grab by the suffering by the roots, and then you
pull it up without mercy. It's a brutal undertaking. Okay? Yes, Vicky. I'm curious. I don't even know this is on. The light. Yeah. But anyhow, my question is, do bodhisattvas remove suffering even if they are not asked to? Do bodhisattvas remove suffering when they're not asked to? It depends. Okay. Nothing is fixed. Câu hỏi là người Bồ Tát người ta có nhổ cái khổ người khác mà không hỏi không nhổ là không, thì phải nói là tùy hoàn cảnh. Okay. You ask me, yes they do. Those with wisdom can do it. Okay. Cái người có trí huệ làm được như vậy. Okay. Because they know that they want, they want our help, but they don't know that they should ask. In that situation, yes, then the Bodhisattva has the wisdom that says, yes, this person really wants my help, but he doesn't know how to ask. Therefore, I will still help. Okay. Yes. What if someone does not want help? Yes. What if someone just doesn't want help? Yes. Do you help them anyhow? Oh, that's a question? Oh. Yes. I mean, what if they refuse the help? Nhưng người ta mà từ chối sự giúp đỡ mình thì sao? What happens? What do you do? I don't know. Mấy người nghĩ sao? Làm sao bây giờ? Người ta từ chối. What do you do? What do you do then? This is a good question. Câu hỏi rất là hay. Nhưng người ta từ chối sự giúp đỡ của mình là làm gì bây giờ? What do you do? Yeah. I would say you force feed them. Force feed them? You just stuff it down their throat. How do you do that? Do you? Or not? If they refuse it, okay, and they really do not want us at all, our help at all, okay, they still refuse it. You still can help them when they refuse it, okay? But there's a case where they don't want our help and they refuse any help, okay? Trường hợp mà nếu như người ta mà mình biết người ta muốn cầu cứu, nhưng người ta miệng nói là từ chối, nghe bên tâm muốn cầu cứu, mình vẫn giúp người ta được như thường. Có trường hợp mà bài hỏi là trường hợp người ta mình biết người ta không muốn giúp mà người ta còn từ chối, mình làm gì bây giờ? Okay? Yeah. In that case, what you do is you wait. You don't force yourself upon them, because once you force yourself upon them, you eliminate the chance to help them down the road. Nếu như người ta mà từ chối thì không muốn thì chúng ta phải kiên nhẫn đợi. We practice patience. Okay? Mình pháp nhẫn, mình kiên nhẫn mình đợi. Tại vì nếu mình ép người ta thì lần sau trong tương lai mình còn cơ hội giúp người ta sử dụng được. Here's what you do. Okay? You wait because that's how you show respect for them. Mình đợi là mình để bày tỏ cái lòng kính trọng của người ta. Okay? You respect the right to suffer, the choice to suffer. Mình tôn trọng cái sự lựa chọn của họ, muốn lựa chọn cái khổ. You have to respect them. Fundamentally, you have to respect the choice. Mình chung quy chúng ta phải biết tôn trọng cái sự lựa chọn của ta. Bác thân ông biết không? Nếu người ta muốn lựa chọn làm vậy, người ta muốn lựa chọn khổ, mình phải tôn trọng. Mình không thể nào ép người ta. Dễ sợ như vậy. Okay. If they choose to suffer, if they choose to do wrong, okay, and they insist on doing wrong, they insist on suffering, we have to respect them. Okay? When we tell ourselves not to, not họ khổ, we see them suffering. And you know what? We probably are suffering just as much, if not more, because we see and we're aware more than they are. Thì chúng ta tự nói rằng, mình đã nói rằng mình biết người ta khổ,
mình có thể tự nói rằng tôi không kém gì khổ như người khác. Ask Ru Ching, she sees how stupid her grandson is, okay, and how he goes wrong, and you know, I assure you, she sees that she's suffering a lot more than the boy. Cái người gì, bà mẹ, người lớn tuổi thấy con cháu mình sai như vậy, mình đau khổ hơn là nó có thể đau khổ nó nữa, đúng không? It's normal, okay? That's what we're supposed to do. Mình đã là cái đó là bổn phận của chúng ta, okay? That's part of our process, okay? You learn, you have to respect, even as a boy, you still have to respect him. Okay? Nó có nhỏ tuổi thì mình phải tôn trọng cái quyết định của nó, dễ sợ như vậy. Okay? Yes. You said everyone has a Buddha nature. Yes. Could you explain this more? The Buddha nature, okay, look at this one. This is the Buddha's wisdom. It says that all of us are capable of becoming Buddhists. All of us. Buddhist? Buddhist. Buddha. Yes, Buddhist. Buddhist is not important. Buddhist is small. We're talking big now. We're talking about even you're not Buddhist, you still have the Buddha nature, believe it or not. I find it hard to believe myself, but it's true. Okay, you don't have to be Buddhist to have the Buddha nature, by the way. What's Buddha nature? The Buddha nature is whatever is called the Buddha nature. It's like, let's say, the beautiful Vietnamese nature. Okay, you know something called the Vietnamese nature, like the Vietnamese. You're born, you have this code called the Vietnamese nature, or the Chinese nature. The same thing with Buddha nature is that something called the Buddha nature that is the same in all of us. You know what I mean? Like culturally, there's some Vietnamese nature, American nature, and so on, Japanese nature, and so on. That characteristics called American, called Vietnamese, called whatever. Okay, and there's something called the Buddha nature, which is inherent in all of us, and only the Buddha sees it. By the way, no one else can see it. That's the Buddha's wisdom. Okay, he sees it, and the Bodhisattvas can see it, but the rest of us who are confused don't know what it's like. So they say we all have the same something called the Buddha nature. You cultivate, eventually you see that's true. I assume that because we don't have any Buddha nature, that's why we submit ourselves to the Amida Buddha's compassion, right? To be saved. No, we still have the Buddha nature is a state of being. It's a real thing that we're not aware of yet. Okay, as you cultivate, you open your wisdom, you see that actually we all have the same Buddha nature. We're not different at all. We may look different. We're actually deep down. We go back to the roots. Okay. Then we all have. You go beyond the race. You go beyond the nationality. You go beyond the species. You go back deeper and deeper and deeper. At the center of it is something called the Buddha nature. Assuming the fact that there is a Buddha nature in mind, that the person, whether he's a Buddhist or non-Buddhist, achieves the Buddha nature. Yes, absolutely. If so, then why he should submit himself to under Buddha's compassion to be saved? Okay, why does he go to Amitabha Buddha? I think he should go through me first, but it would not work. Okay. Câu hỏi là tại sao? Oh, do we need to translate in Vietnamese or not? We're running out of time. Nói tiếng Anh được không? Được chứ hả? Hết thì giờ đến thời gian. Okay. Why do you need to go through Amitabha Buddha? I said jokingly, you could go through me. I wish you could go through me. But it wouldn't work. I can't save you. Amitabha has more power than I can to save you. Okay? Because what happened is that
our world is very difficult to cultivate. Very difficult. You go to Amitabha's world, it's very easy to cultivate, and you guarantee success. In our world, cultivation, success is not guaranteed. Actually, you fail. Most of us will fail. Assuming the fact that there's Buddha nature in mind, that he achieved Buddha nature, Yes. then he is not necessary to look for the Amida Buddha's compassion to be saved, right? If you understand, reach the, you can see that you have the Buddha nature. Yes. Then you don't need his help anymore. Okay. So he's not required to look for the Amida Buddhas. It's not required. It's recommended. Yes. Why is that? It's at two different levels. Number one, if you are unable to see the Buddha nature yet, okay, then you go to his Pure Land where there's no more uncertainty. You will see Buddha nature for sure. But I'm not actually in one lifetime. One lifetime. Over here. Okay. The objective is that we're bound by birth and death. Okay. There's a beginning, there's an end for us. The problem with us is that when the end comes, you don't see the Buddha nature yet. Okay. Then you can fall. You can fall to a lower realm, like become an animal. You go to the hells. Okay? Then it's very undesirable. Very, very undesirable. This is a danger where we are right now. It's dangerous. The Buddha equates it as a house on fire right now. That's what we are right now. Imagine that Buddha Hall is on fire outside, and we're still sitting inside, talking away. And the Buddha says, you better be careful. It's your house, your temple is on fire right now. Get out while you still can. That's what the Buddha is saying. And what's the point in getting out? You get out and go somewhere safe. Doesn't make sense to go from this house on fire to the next house on fire. Right? That's the point. So the Pure Land Dharma door is designed to help us reduce the uncertainty. Okay? That is inherent in the nature of birth and death. When we die, that's when a lot of dangerous things happen. When you're still alive right now, you're in control. You say, I can eat whatever I please, I can wear as many clothes as I want, I can drive as many cars I like, as I can afford, I can remodel my kitchen that's the way I like it. Okay? That's control. Okay? That's the nature of, you see, this is what people are misguided. They think they're in control right now. They forget about the fact that when you die, that's when you lose control. Totally. It's no longer in your hands. Your fate is no longer in your hands. Okay? So when living beings die, they reincarnate. They go into reincarnation with it's like the ups and downs. You have no control whatsoever. You have zero control. Okay? And that's why the Buddhists, the smart Buddhists, they recommended this, they advise to go to the Pure Land upon death. Okay? And most of the Buddhists who even believe that, they should go to the Pure Land, don't. The overwhelming majority of the Buddhists do not make it to the Pure Land. That's how difficult it is. My last question is, assuming the fact that there is a Buddha nature in mind, that you said Buddha nature, there is something very similar to Vietnamese. Yeah, very similar. Vietnamese nature and Chinese for Chinese nature, and Korean for Korean nature. Yes. If it is so, assuming the fact that you're saying is right, then the Buddha nature is different. No, it's not. It's different because you say Vietnamese for specific nature for Vietnamese, Chinese for Chinese specific. Let me explain it to you this way. It's how you look at it. Okay. For example, right now, you see Vietnamese, you see Chinese, you see American, you see Korean, okay, you see Japanese, you know, different species. Okay? You go one level lower, what is it? We're all, what? Human beings, aren't we? Yes. Okay? Then the next level is human beings, right? Then we also have animals,
species, right? Yes. We also have something the Buddhists call ghosts. The ghosts. And then there's something called the hells. Something called the heavens, where the gods are. Okay? So at the lower level, at the lower level you have species of living beings. What the Buddha called living beings actually is many species. Alright? What's below that? What's below that? Okay. So you keep on going lower and lower and lower. You go back, keep on going lower. Eventually you go to something that's only one thing. That is the Buddha nature. So far so good? So even animals have Buddha nature in mind? Sorry? Even animals? Yes, they also have Animals have. Yes, Buddha. Where do you think animals come from? Serious? Where do you think animals come from? Me. This is where it comes from, me. Okay. So what happens is, this is Buddha. So what's wonderful about Buddha wisdom? The Buddha says, at this beginning, there's something called the Buddha nature. Okay, and all of a sudden, something went wrong. A long, long time ago. Okay, something went wrong, and therefore, we begin to discriminate. Because we discern between us and others. Okay? You discern between yourself and others. Okay? You have more discrimination. That's why you have discrimination. You have different species. Yes? Even within species, you discriminate even more. Now you have rich people and poor people. Now you have short and tall people. And now you have smart and dumb people because of discrimination. That's how we come about. You see? So that's why the Buddha says, right now, where you are right now, you're so confused because you forgot where you came from. You keep on revolving the wheel for so long now, you don't remember where you came from. I know where you came from. I see your whole history. The Buddha has a wisdom. He says, I know where Peter comes from. What you were last lifetime, and the time before that, and the time before that, and the time before that. Okay? You can see the whole straight. Okay? We can't. So the Buddha says, because of that, if you trace back from where you are today, the Buddha goes back to, back in time, and he says, you came from something called Buddha nature. That's his wisdom. Okay? And he says, do you know what? By the way, even though right now you are where you are right now, but down the road, in the future, you eventually, he said, you eventually will go back to the Buddha nature again. It's the future. You can see the future as well. Okay? Same Question is, for us, is that we want to go back there as soon as possible. There's no need to continue to suffer. It doesn't make sense. Okay? Yes. The same is Veda tradition. Nothing specifically different from Veda religion at all. I think there's no difference. There's no difference, right? There's no difference. So then what is the enlightenment of the Buddha then? What he's saying, he's saying something very similar to the Vedic tradition. The difference is that people gravitate towards the betterment of themselves. Tell me anyone who says, I want to become worse. You know anyone who says, I prefer to become worse, I prefer to suffer, I prefer for things to get worse for me? You know anyone? You don't want to suffer anymore. Don't answer that. Okay. You see, everyone is trying to become better, to get better, right? And if you have that, you buy that concept, then you agree that eventually, ultimately, they all become Buddhists. But it takes a lot longer. For those who are not as well prepared as the others. Just a matter of time. Okay? Even though
those who don't believe in Buddhism right now. Okay. Let's say they believe in something, they believe in, let's say, in money, religion and money. They say, I want to make a lot of money. That's my religion. All right? Even with such people, still they're growing towards the better of themselves, towards improvement. And ultimately, the highest level of improvement is becoming a Buddha. That's the most lofty, the most worthwhile, the most rational thing to do eventually. They will understand. Okay? So, the Buddha says, you too will become Buddhists after. But what difference between us, Buddhists and non-Buddhists, is that we hopefully should become Buddhists a lot faster. and suffer a lot less. That's why we Buddhists practice all these Buddhist things so that we can get there quicker. And stop all this madness, all this suffering quicker. Okay? Because bottom line, this is the Buddhist wisdom. It says, I see you suffering, and you don't even realize it. Okay? We are suffering, and yet we don't realize you're suffering. We are in a house on fire. We don't realize we're in a house on fire. And we think we're so smart, so satisfied with ourselves. Okay? So, he says, I see you suffering so much, that's why I feel sorry for you. I am making my point to help you remove all your suffering. Pull it out from the roots. And the only way, Roberta, to pull it out from the roots, besides wearing gloves, is to help them become Buddhists. Okay? So Vicky says, it's not easy to do. You start by baby steps. You start by giving them blessings. That's what we do. At the end of every single session we do, we dedicate our blessings to everyone else. That's what we do. Okay? We do what we can to help them. Because the objective to give them blessings is that to help them remove their suffering. You know what? Whatever gift we give them, no matter how insignificant right now, but it's accrues in their savings account. And one day when they have enough, they too will become Buddhist. Yeah. They too will say, enough of this suffering. I want to stop. I don't want to suffer anymore. I want to have fun. I want to be happy. Truly happy. Okay? When they have enough blessings, that's what they're going to want, naturally. Until that happens, there's no point in forcing it down their throat. You can't. Alright? Alright, we need to stop because we need to do some ceremony and do the medicine master Dharma to help others. Okay? Help provide relief for their suffering a little bit. Alright. Thank you. Okay, and let's dedicate the transfer of the American virtue that we just said. That's the last page of the handbook. And then we go into the lunch offering right away. So we prepare the incense. That's on the last page of this booklet here.
booklet here, a small booklet. Điều mà